Vui quá đi thôi, hôm nay mình được mời trà sữa. Hi hi hi, chào bạn yêu, bạn tới lâu chưa? Bạn chọn quán sang trọng thế. Tôi đại gia mà bạn tôi ơi. Được bạn mời, thích lắm bạn yêu ơi. Tôi đi đây một xíu, tôi sớm quay lại. Cho anh xin tiền em gái ơi, tính uống quỵt à? Dạ dạ, bạn ơi đâu rồi? Hu hu. Không nghe máy, bé ấy trốn nợ rồi em gái ơi, còn thiếu nợ anh nè. Cho em cơ hội, đi theo anh. Hu hu, anh tha cho em. Ôi, đời tôi sao khổ thế. Ha ha, tình uống chua à bạn yêu. Cắt đứt tình bạn, chào bạn.